Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Đây là cách làm thịt ngâm nước mắm mà mình mới được biết nè các bạn. Cứ ngâm thịt sống trực tiếp như vậy nè. Rất là ngạc nhiên với thành phẩm cho ra thơm ngon và hấp dẫn hơn rất nhiều với cách ngâm truyền thống. Và hơn nữa là thời gian bảo quản được rất là lâu luôn. Nếu các bạn tò mò muốn biết cách làm chi tiết thì xem hết video này rồi cùng mình thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình dùng thịt ba rọi để ngâm sẽ ngon hơn vì có vừa nạc vừa mỡ, giúp thịt không bị khô cứng đó các bạn. Mình nên chọn mua thịt dày thì thành phẩm thịt sẽ đẹp hơn nha các bạn. Thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm và để thật là ráo nước. Mình cắt miếng thịt này làm đôi, bề ngang khoảng 4 đến 5 cm ha. Mình cho qua để ướp luôn nè. Với 1,5 kg thịt, mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối khoảng 4 g. Mình dùng muối hồng nha, bạn có thể dùng muối trắng cũng được. Rắc đều lên như thế này. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng canh rượu trắng. Nếu không có thì các bạn dùng rượu nấu ăn cũng được ha. Dùng tay xoa đều lên bề mặt thịt như vậy. Mình chỉ ướp sơ như vậy thôi các bạn, giúp cho thịt được sát khuẩn trước khi ngâm gia vị nha các bạn. Các bạn để thời gian là từ 15 đến 20 phút là được. Để đây mình đi chuẩn bị để nấu nước ngâm thịt nha các bạn. Nếu muốn cho nước ngâm được thơm ngon, mình có dùng một số nguyên liệu thơm. Liều lượng mình có ghi trên màn hình và dưới phần mô tả của video. Các bạn xem nha. Phần gừng này thì mình cắt lát to hoặc là đập dập cũng được. Phần tỏi thì mình cắt lát dày. Tép nào nhỏ thì mình cắt đôi hoặc là để nguyên ha. Bây giờ mình cho vào nồi 700 ml nước mắm, 300 g đường, và 600 ml nước. Khuấy cho tan đường và mình mở lửa nhỏ nấu cho sôi nha. Và cho vào đây lượng quế, hồi, tiêu hạt. Khi thấy nước mắm sôi nhẹ khoảng 2 phút, các bạn vớt sạch bọt. Và mình cho sôi thêm khoảng 1 phút nữa rồi mình tắt bếp. Cuối cùng thì mình cho vào gừng, tỏi, ớt, tiêu hạt. Khuấy đều, để ở đây mình chờ hỗn hợp nguội nha các bạn. Bây giờ hỗn hợp nước ngâm đã nguội rồi thì mình cho hết vào khay thịt đã ướp lúc nãy. Nếu nước ngâm không ngập được mặt thịt thì các bạn nên trở thịt thường xuyên, khoảng 3 tiếng trở một lần để thịt được ngấm đều nước ngâm nhé. Hoặc là các bạn cho vào thố đựng nhỏ hơn để lượng nước ngâm đủ ngập được mặt thịt. Cái khay đựng này hơi lớn đó nên mình chịu khó trở vậy ha. Mình đậy nắp lại bảo quản và sẽ để khoảng 48 tiếng, khoảng 2 ngày 2 đêm để thịt đủ ngấm nha. Bảo quản ở nhiệt độ phòng là được và tránh ánh nắng mặt trời trực tiếp nha các bạn. Sau 48 giờ thì mình lấy thịt ra để xếp vào vỉ. Mình mang thịt đi sấy nha. Các bạn không có lò sấy thì có thể treo thịt lên phơi dưới ánh nắng trực tiếp trong 2 đến 3 ngày nắng to. Khi thấy thịt khô dẻo lại là được. Nếu phơi ngoài trời thì các bạn nhúng thịt qua rượu trắng đều trên bề mặt thịt giúp diệt khuẩn và tránh côn trùng bao vào nhé. Giống như mình phơi lạp xưởng vậy đó các bạn. Phần nước ngâm còn lại thì các bạn nấu sôi lại, chờ nguội và mình bảo quản trong hũ. Mình sẽ ngâm được thêm từ 1 đến 2 lần ngâm nữa nha. Khi nấu lại thì các bạn cho thêm 1/3 lượng nước trong công thức để bù lại lượng nước đã bốc hơi là được ha. Bây giờ mình cho thịt
vào lò sấy ở nhiệt độ 131 độ F, khoảng 55 độ C trong 8 tiếng. Lưu ý là trong quá trình sấy, các bạn nhớ trở thịt cứ mỗi 2 tiếng các bạn trở một lần để thịt được khô đều ha. Sau 8 tiếng mình đã sấy xong rồi nè. Thịt trở nên khô lại và dẻo như vậy nè các bạn. Phần mỡ trong lại, nạc thì màu nâu sậm như vậy. Cảm giác thịt khô không còn nước bên trong nữa là được ha. Màu thịt cũng đẹp hết các bạn. Thịt khô mà vẫn còn độ dẻo nha. Muốn bảo quản lâu thì các bạn cứ để nguyên miếng thịt như vậy, bọc ráp hoặc mình đựng vào hộp nhựa, cho vào ngăn mát tủ lạnh. Mình dùng được 1 tháng. Bảo quản tủ đông đúng cách, đúng nhiệt độ được hơn 1 năm đó các bạn. Lát nữa mình hướng dẫn sau ha. Thịt này các bạn có thể hấp hoặc là chiên lên ăn ngon lắm, hoặc xào với rau củ cũng rất là hấp dẫn. Bây giờ mình đem thịt chiên nha. Cho vào chảo một chút xíu dầu ăn thôi. Cho thịt vào mình chiên ở mức lửa thật nhỏ, đậy kín nắp. Sau 6 phút thì các bạn mở nắp, trở thịt và mình chiên thêm 6 phút nữa. Rồi mình úp phần da, mình chiên trong 3 phút nữa là được. Thịt này trong quá trình sấy, thịt cũng đã được chín tái một phần. Nên khi chiên lửa nhỏ như vậy đậy nắp giúp thịt chín sâu hơn các bạn. Nên các bạn yên tâm ha. Bây giờ nếu có mặt ở gian bếp này các bạn sẽ ngửi thấy mùi rất là thơm luôn. Các bạn cũng có thể xẻ đôi miếng thịt cho mỏng lại rồi các bạn chiên ha. Mình thì để nguyên miếng thịt như vậy để thành phẩm mình được đẹp đó các bạn. Còn nếu không chiên, các bạn cũng có thể cho nước vào nồi, hấp cách thủy trong 15 phút. Xong rồi các bạn chiên sơ lại hai mặt cho vàng, giúp thịt lên màu đẹp và thơm hơn đó các bạn. Mình xắt phần thịt chiên ra trước nè. Khi cắt thịt ra, mình thấy rõ hơn phần mỡ rất trong. Phần nạc bên ngoài có màu nâu, bên trong hơi hồng nhẹ. Khi ăn mình cảm nhận được rất thơm mùi nước mắm đặc trưng, hòa quyện cùng hương thơm của gừng, tỏi, tiêu hạt, thoang thoảng mùi quế hồi, thịt thấm đậm đà, vị ngọt tự nhiên của thịt được giữ lại, vị mặn vừa phải pha chút ngọt nhẹ, ăn rất là hấp dẫn, giống như vị của lạp xưởng vậy đó các bạn. Nếu so sánh với các loại thịt ngâm nước mắm truyền thống thì thịt ngâm nước mắm theo kiểu này ngon và hấp dẫn hơn rất nhiều. Ưu điểm của thịt ngâm này là có mùi vị thơm ngon đặc trưng từ hỗn hợp nước ngâm, thịt thấm đậm đà, màu nâu bắt mắt, ăn với cơm, cuốn bánh tráng, làm món nhâm nhi thì rất tuyệt, càng hấp dẫn hơn nếu được kết hợp chế biến với nhiều món ăn khác như là xào với dưa cải chua, rau củ hoặc làm nhân bánh bao, đặc biệt là bảo quản được rất lâu không sợ bị hư. Để bảo quản tốt thì các bạn dùng ráp bọc thực phẩm, gói thịt lại, xong rồi gói thêm một lớp giấy nhôm nữa, cho vào ngăn mát tủ lạnh, dùng trong 1 tháng. Bảo quản trong ngăn đông ở điều kiện tiêu chuẩn 0 độ F, nhiệt độ ổn định, bảo quản được hơn 1 năm đó các bạn. Hy vọng với món thịt ngâm này sẽ làm hài lòng các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thank hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!